Hôm nay công ty phụ tùng của tôi nhập Mỹ nhập khẩu về Việt Nam bộ bơm hơi phụt cho dòng xe Lamborghini phiên bản Lamborghini Huracan Evo. Bộ bơm được công ty phụ tùng của tôi nhập Mỹ nhập khẩu trực tiếp từ Mỹ và được sản xuất tại Đức theo tiêu chuẩn của Lamborghini. Đây là sản phẩm chính hãng được công ty phụ tùng của tôi nhập Mỹ nhập khẩu trực tiếp từ Mỹ. Bộ bơm phụt tổng thành sẽ bao gồm phần khung bơm phụt bằng thép và phần bơm phụt. Và đây là phần van chia hơi cộng với rờ le điện và đường ống chia hơi. Quý khách hàng có nhu cầu và các sản phẩm phụ tùng cho các dòng xe Lamborghini cũng như các dòng xe Ferrari và các dòng xe sang và siêu sang, vui lòng liên lạc công ty phụ tùng của tôi nhập Mỹ. Chúng tôi đã được tư vấn về giá cả cũng như các giải pháp về phụ tùng với giá cả và chất lượng tốt nhất.